Hôm nay chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu về những cái đơn vị lính đặc nhiệm ở trong game để xem đâu là đơn vị lính đặc nhiệm mạnh nhất tương ứng với mỗi loại quân nha các bạn. Nếu các bạn chưa biết thì trong tựa game Royal Kingdom các bạn sẽ có 4 loại quân tương ứng với xe, bộ, kỵ và cung nha các bạn. Và trong số 4 loại quân này thì chỉ trừ quân xe thôi, còn 3 loại quân còn lại các bạn đều có những cái quốc gia, có những đơn vị lính đặc biệt riêng nha. Ví dụ hiện tại mình đang sử dụng quốc gia là Pháp thì mình sẽ có lính đặc biệt ở đây, đó chính là lính ném rìu tinh nhuệ. Ngược lại thì đơn vị lính kỵ binh của mình thì chỉ là hiệp sĩ hoàng gia và tương ứng với lại đơn vị cung thủ cũng chỉ là lính bắn nỏ hoàng gia mà thôi. Các bạn có thể xem đơn vị lính đặc biệt của quốc gia các bạn đang sử dụng ấy bằng cách là theo dõi ở cái bảng quốc gia như thế này. Ví dụ đây chúng ta có La Mã với cái đội đặc nhiệm với cái tên là quân đoàn, hay là Đức với đội đặc nhiệm là hiệp sĩ Teuton. Đó, các bạn có thể xem là những quốc gia các bạn đang sử dụng có những cái đơn vị lính đặc biệt là đơn vị nào. Và thực ra những cái đơn vị lính đặc biệt này nó có gì mà nó lại đặc biệt. Mình sẽ so sánh quốc gia mình đang sử dụng là quốc gia Pháp với cái đội đặc nhiệm là lính ném rìu. Mình sẽ so sánh với lại Viking. Đó, các bạn chỉ cần ấn vào Viking sau các bạn ấn đổi thì ngay lập tức nó sẽ có so sánh chỉ số giữa hai loại quân này. Khi mà lính ném rìu của mình sẽ có chỉ số tấn công phòng thủ là 192 và chỉ số sức khỏe là 197. Trong khi đó thì chiến binh điên cuồng của Viking sẽ có phòng thủ lên tới là 197, trong khi đó sức khỏe thì lại giảm xuống là 192. Và cái chỉ số cơ bản nó sẽ ảnh hưởng như thế nào khi mà các bạn chơi game thì các bạn có thể xem chỉ số lính của các bạn như sau. Các bạn có thể thấy ở đây đó là cái chỉ số màu trắng này, đó là cái chỉ số cơ bản của lính Pháp. Và khi mình sử dụng những cái trang bị hoặc những cái công nghệ nghiên cứu ở trong game ấy, tăng chỉ số quân lính của mình lên thì nó sẽ tăng dựa trên cái chỉ số trắng này. Như các bạn có thể thấy đó là chỉ số sức khỏe của lính bộ binh Pháp rất là cao. Chính vì vậy cùng với một số lượng phần trăm sức khỏe được cộng thêm thì các bạn sẽ có được cái lượng máu cộng thêm nó cao hơn. Và trong tựa game Royal Kingdom ấy thì chỉ số sức khỏe sẽ được đánh giá cao hơn chỉ số phòng thủ và chỉ số tấn công nha các bạn. Và tạm thời bỏ qua việc đâu là quốc gia mạnh nhất hoặc là những cái chỉ số buff của các quốc gia nó mang về là khác nhau, thì bây giờ mình muốn các bạn sẽ cùng mình đi tìm hiểu xem đâu sẽ là đơn vị lính đặc nhiệm mà có chỉ số mà theo ý kiến cá nhân của mình đó là mạnh nhất trong tựa game này nhá. Ok, về những cái con lính đặc nhiệm ở đây thì chúng ta đang có những cái hình ảnh về lính đặc nhiệm kỵ binh trước nha mọi người. Thì ở đây là tiếng Anh, đấy mình sẽ phiên dịch cho các bạn một chút. Đấy là hàng đầu tiên chúng ta có là Đức, hàng thứ hai chúng ta có là Tây Ban Nha, hàng thứ ba chúng ta có là Ả Rập và hàng thứ tư chúng ta có là Byzantium. Và cái ở đây hàng cuối cùng là mặc định nha các bạn. Và ATK là tấn công, Dep là phòng thủ, HP là máu. Đó, chúng ta chỉ cần quan tâm tới ba cái dòng đầu tiên thôi. Thì các bạn có thể thấy nếu mà nói về ở đơn vị lính T4 ấy thì hai cái đơn vị lính kỵ binh có số lượng máu cao nhất nó chính là Đức và Ả Rập nha các bạn. Đó, còn sau đó đến chỉ số phòng thủ thì tiếp tục là Đức là đơn vị lính kỵ binh có chỉ số phòng thủ T4 cao nhất. Và sau đó chúng ta có là Byzantium. Đó, còn cái chỉ số tấn công thì chúng ta có là Tây Ban Nha và Ả Rập sẽ là cao nhất. Còn ở những đơn vị lính T5 thì các bạn có gì? Đơn vị lính T5 chúng ta tiếp tục có Đức và Ả Rập là hai đơn vị có cái chỉ số máu kỵ binh cao nhất. Đó, còn về chỉ số Dep kỵ binh cao nhất thì chúng ta tiếp tục có ở đây đó là Byzantium. Còn ở chỉ số tấn công thì Tây Ban Nha cao hẳn lên với 232 chỉ số tấn công, sau đó đến Ả Rập, đến Byzantium và đến Đức. Thì nếu mà đánh giá tổng quan về cái chỉ số của 4 quốc gia chuyên kỵ này thì mình có thể tự tin nói rằng đó là lính kỵ binh của Đức có chỉ số có thể nói là tốt nhất. Sau đó chúng ta có đó chính là Ả Rập và Byzantium. Thì tuy rằng Ả Rập ấy nó có cái chỉ số máu kỵ binh cao hơn là 6 điểm so với Byzantium, nhưng Byzantium lại có chỉ số Dep cao hơn tới 10 điểm. Đó, thì đánh giá cá nhân của mình thì mình nghĩ rằng Byzantium sẽ tốt hơn so với Ả Rập một chút. Và chắc chắn ở vị trí cuối cùng nó sẽ là lính kỵ binh của Tây Ban Nha, khi mà lính kỵ binh Tây Ban Nha sẽ có chỉ số công rất là cao. Tuy nhiên nha các bạn, tuy nhiên nếu ở giai đoạn đầu game các bạn có thể sử dụng Tây Ban Nha cũng được. Lý do bởi vì sao? Lý do bởi vì đầu game ấy các bạn sẽ có những con kỵ binh ví dụ như là Cao, ví dụ như là Mina, đó, tăng phần trăm chỉ số tấn công rất là nhiều. Thì các bạn có thể tận dụng được một phần về cái chỉ số kỵ binh cao của Tây Ban Nha. Còn về lâu về dài thì mình nghĩ là Đức vẫn là cái lựa chọn tốt nhất về cái đơn vị lính kỵ binh. Tiếp theo chúng ta qua cung thủ. Về cung thủ thì chúng ta tiếp tục có quốc gia đầu tiên là Ottoman, thứ hai là Hàn Quốc, thứ ba là Trung Quốc, thứ tư là Anh và cuối cùng là mặc định. Thì các bạn có thể thấy ở đơn vị lính T4 ở đây, đó là Trung Quốc là cái đơn vị mà có
máu của cung thủ ở lính T4 là cao nhất nha mọi người. Đó, sau đó chúng ta đến Ottoman. Rồi, còn Hàn Quốc và nước Anh thì có chỉ số máu bằng nhau và là thấp nhất. Còn nói về cái chỉ số phòng thủ ấy thì chúng ta lại có Hàn Quốc có chỉ số phòng thủ cao nhất, sau đó tới Trung Quốc và cuối cùng tới Ottoman và nước Anh. Thì có thể nói nếu mà ở riêng đơn vị lính T4 nhá, thì Trung Quốc gần như là áp đảo về đơn vị lính cung thủ luôn các bạn. Chỉ số cao vượt trội hơn hoàn toàn. Chỉ số máu và thủ ấy rất là cao luôn. Nhưng nếu mà các bạn qua đơn vị lính T5 thì các bạn có thể thấy sự khác biệt ở đây. Đó là Ottoman đã trở thành đơn vị lính cung có nhiều máu nhất, lên tới 216 máu. Trong khi đó thì Hàn Quốc và Trung Quốc chia nhau vị trí top 2 với 212 máu và cuối cùng là nước Anh với 211 máu. Chỉ số phòng thủ thì lúc này Ottoman có 216 và cao nhất là Hàn Quốc và cao thứ nhì là Trung Quốc và thấp nhất đó chính là nước Anh. Còn chỉ số tấn công thì Trung Quốc và Ottoman bằng nhau. Như vậy thì chúng ta có thể so sánh, nếu mà ở đơn vị lính cấp 4 ấy, thì mình nghĩ rằng Trung Quốc sẽ là đơn vị lính đặc nhiệm cung mạnh nhất. Nhưng mà ở đơn vị lính cấp 5 thì chúng ta sẽ có Ottoman là đơn vị lính mình có thể nói là mạnh nhất về cung thủ nữa. Sau đó chúng ta có Trung Quốc, rồi đến Hàn Quốc và cuối cùng là nước Anh. Nước Anh thì chỉ số tấn công cung rất là cao. Mình có thể nói là chỉ số tấn công cao thì thật sự nó hơi yếu một chút, bởi vì các bạn sẽ cần chỉ số depth và chỉ số máu nhiều hơn. Và cuối cùng chúng ta có những cái đơn vị lính đặc nhiệm của bộ binh. Thì ở đây ấy, thiếu mất Viking, thì lát nữa mình sẽ ghép Viking nó vào bên này nha các bạn. Chúng ta sẽ có bắt đầu là Viking, Hàn Quốc, Pháp, Rome và cuối cùng là Mặc Định. Thì nếu mà nói về lính T4 ấy, chúng ta sẽ có máu của lính bộ binh T4 Pháp là cao nhất với 197 và lính bộ binh Viking sẽ là cao thứ nhì với 192. Còn Nhật Bản với lại La Mã thì chia nhau top 3, top 4 nha các bạn. Còn ở chỉ số phòng thủ thì chúng ta có cao nhất đó chính là La Mã với 202. Tiếp đó chúng ta đến Viking 197. Thứ ba đó chính là Pháp và Nhật Bản nha. Thì nếu mà nói về ở đơn vị lính T4 này thì mình có thể nói là lính T4 của Pháp, có thể tự tin nói là lính T4 của Pháp là mạnh nhất các bạn, khi mà chỉ số máu cực kỳ cao. Sau đó chúng ta đến lính T4 của Viking và thứ ba là La Mã và cuối cùng là Nhật Bản nha các bạn. Còn ở đơn vị lính T5 thì chúng ta có gì? Ở đơn vị lính T5 thì chúng ta có T4 của Pháp, có thể nói là có chỉ số máu cao nhất lên tới 227. Sau đó chúng ta tới Viking là 222. Cuối cùng đó chính là Nhật Bản và La Mã chia top 3. Còn về chỉ số phòng thủ thì chúng ta có cao nhất đó chính là La Mã lên tới 222. Sau đó chúng ta có Viking 216. Tiếp theo chúng ta có Pháp và Nhật Bản chia nhau top 3. Và ở chỉ số tấn công thì Nhật Bản là có chỉ số tấn công cao nhất lên tới 232. Thì nếu mà nói về đẹp ấy thì mình có thể nói là mình thích tạo hình của lính bộ binh Nhật Bản nhất. Đó, còn nếu mà nói về độ mạnh nhất ở lính T5 bộ binh thì mình là lính T5 đặc nhiệm bộ binh của Pháp sẽ là đơn vị lính mạnh nhất, khi các bạn sẽ có chỉ số máu rất là cao 227, chỉ số depth là 212. Sau đó chúng ta sẽ có lính bộ binh của Viking là mạnh thứ nhì. Và ở top 3 chúng ta sẽ có lính bộ binh của La Mã và cuối cùng là lính bộ binh của Nhật Bản nha các bạn. Sau khi mà chúng ta so sánh về chỉ số của các đơn vị lính đặc nhiệm trong game ấy, thì mình xin nhắc lại với các bạn đó là mình chỉ so sánh về chỉ số của các đơn vị quân ở trong game mà thôi. Còn nếu mà nói về độ mạnh yếu ấy thì chúng ta còn phải kể đến búp của các quốc gia nữa. Ví dụ như ở Pháp các bạn sẽ có tăng sức khỏe của binh lính này, còn ở La Mã thì các bạn sẽ lại có tăng phòng thủ của bộ binh lên 5%. Đấy, nên là cái việc mà so sánh về chỉ số này thì nó cũng không thật sự là quyết định rằng cái đơn vị lính nào và quốc gia nào sẽ là mạnh nhất về loại quân đó. Nhưng các bạn sẽ có lợi là gì? Đó là khi mà ở trong những cái rally nha các bạn. Mình ví dụ như ở trong một cái key rally bộ binh, bằng cái người key rally người ta cầm một cái set đồ cộng nhiều phần trăm máu bộ, thì rõ ràng nhiều người chơi quốc gia Pháp nhét cái đơn vị lính bộ binh của họ vào trong cái rally đó thì sẽ được hưởng chỉ số nó nhiều hơn. Đơn giản bởi vì cái chỉ số máu cơ bản cao thì sẽ giúp cho cái phần trăm máu được cộng thêm ấy nó nhiều hơn nha các bạn. Thì đối với cái chỉ số đặc biệt của cái đơn vị lính đặc nhiệm ấy, có lẽ nó chỉ ảnh hưởng tới duy nhất là cái việc mà các bạn rally trong game thôi. Còn về cái việc các bạn có nên đổi sang cái đơn vị lính đặc nhiệm mạnh nhất không, thì mình nghĩ là không nên. Bởi vì khi mà các bạn muốn đổi quốc gia trong game ấy, các bạn sẽ mất cái vật phẩm đổi văn binh có giá là 10.000 gem hoặc là 2 triệu điểm tín dụng cá nhân. Đây là một con số cực kỳ lớn mà cái thay đổi khi mà các bạn đánh nhau ấy, nó rất là nhỏ. Nó chỉ thật sự có tác dụng khi mà áp dụng với những cái rally
mà cái người chủ của Kirali đó họ mặc một set đồ mà thiên hoàn toàn về một chỉ số đó thì nó mới có tác dụng. Chứ còn các bạn mà đổi những cái đơn vị lính này để đánh đồng ấy, nhỏ lẻ thì nó sẽ không có hiệu quả đâu nha các bạn. Nên là các bạn cứ yên tâm mà gắn liền với quốc gia các bạn đang sử dụng. Tốt nhất thì các bạn có thể chơi Trung Quốc ở giai đoạn đầu game để xây nhà nhanh hơn. Sau đấy khi mà các bạn đã có khoảng, ví dụ các bạn đánh bộ binh đi, các bạn có khoảng 500.000 lính bộ thì các bạn có thể xem xét đổi qua Pháp hoặc Viking hoặc La Mã rồi. Có lẽ là chỉ trừ cái đơn vị lính mà có chỉ số tấn công cao nhất nãy giờ mà chúng ta liệt kê thì các bạn không nên chọn. Còn lại những quốc gia còn lại mình thấy là đều ok cả nhá. Rồi ok, như vậy là video của mình đã kết thúc rồi. Các bạn có cảm nghĩ như thế nào về những cái đơn vị lính đặc nhiệm ở trong game, và các bạn thích đơn vị lính đặc nhiệm nào nhất thì có thể bình luận ở phía bên dưới nha. Và đừng quên để lại một like, đăng ký kênh trước khi rời đi. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.